Xin kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta lại cùng gặp nhau ở bài học phát âm số 11. Hôm nay chúng ta sẽ cùng học về nguyên âm ngắn Khẩu hình miệng khi phát âm nguyên âm này như sau. Miệng mở 1/2 so với âm A. Đưa lưỡi về phía sau một chút so với phát âm của âm A. Môi và lưỡi thả lỏng. Xin mời quý vị và các bạn cùng luyện tập nói các từ sau. Hawk, hawk. Gun, gun. Some, some. Dove, dove. Nothing, nothing. Wonderful, wonderful. Sutter, sutter. Dumb, dumb. Much, much. Monkey, monkey. Đối với âm này, miệng chỉ mở vừa phải, không mở rộng giống như chúng ta đọc âm e bẹt chúng ta chỉ mở miệng bằng một nửa so với âm e bẹt thôi. Và các bạn đọc ngắn, không kéo dài âm, đọc với âm Ở bài trước chúng ta đã học về âm còn bài này chúng ta học âm này là âm hawk, gun, some, dove, nothing, wonderful, sutter, dumb, much, monkey, monkey. Chúc các bạn luyện tập tốt và hẹn gặp lại các bạn trong bài học hôm sau. Thank you.